Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một đầu video VHS màu đỏ rất đẹp. Đó chính là đầu Mitsubishi, model là HV58D. Vào thập niên 80 thì họ rất thích những vật dụng có màu đỏ, tại vì màu đỏ mang ý nghĩa là may mắn. Cho nên một số những vật dụng điện tử gia dụng được thiết kế có màu đỏ, chẳng hạn như là đầu video, rồi tivi, radio vân vân. Ở trên đây chính là đầu video VHS Mitsubishi, và dưới đây đó chính là đầu video Betamax Toshiba. Cả hai đều có màu đỏ rất đẹp. Vào đầu thập niên 80 thì hi-fi chưa ra đời, cho nên là những cái đầu video màu đỏ thì thường là chỉ là đồng mono mà thôi, không có âm thanh hi-fi. Và đầu HV58D này cũng vậy. Cái jack cắm AV in-out chỉ có một đường video và một đường audio mà thôi. Một cặp in và một cặp out. Nó chỉ là âm thanh mono, không có hi-fi. Ở đây có một biến trở giúp để chỉnh chất lượng của hình ảnh từ mờ đến sắc nét. Những model cổ thường đặt ở phía sau, còn những model hiện đại thì là biến trở này sẽ được đặt ở phía trước của máy. Đối với những model cổ, thường họ sẽ ưu tiên dùng chuẩn kết nối là anten VHF và UHF. Model này là một model cổ, cho nên là phần nhãn thương hiệu của nó sẽ ghi là Mitsubishi Electric và có logo ngôi sao 3 cánh. Đây chính là dạng nhãn hàng thương hiệu cổ. Đối với những máy hiện đại sau này thì chỉ có chữ Mitsubishi thôi, không có chữ Electric và không có logo ngôi sao 3 cánh. Máy này là máy front loading, chúng ta có thể cho băng từ mặt trước của máy. Và đây chính là cửa nạp băng. Những máy nào có dòng chữ Front Loading System là những máy thuộc dạng Front Loading dạng đời đầu. Làm nổi bật cái tính năng của máy hơn, giúp khách hàng phân biệt được dòng máy Front Loading với lại dòng máy Top Loading bẫy chuột. Đối với những model hiện đại sẽ không có dòng chữ này. Máy này thuộc nhãn hàng Fantas. Fantas là một thương hiệu rất nổi tiếng của Mitsubishi. Bên trong cửa nhỏ này sẽ có những nút dùng để thiết lập đồng hồ, timer, rồi RAM. Và những biến trở mà nút xoay dùng để chọn kênh. Chúng ta sẽ dùng những công tắc và nút nhấn này để lập trình timer, hẹn giờ và ghi băng. Đây chính là đồng hồ watt hiển thị timer, counter và kênh. Đây chính là hai nút chọn kênh. Đây chính là nút dùng để kích hoạt timer. Đây chính là nút counter memory. Khi chúng ta nhấn nút này thì khi tua băng về vị trí 0 nó sẽ tự động stop. Đây chính là nút counter reset. Và đây chính là nút dùng để hiển thị đồng hồ và counter. Ở đây có một đèn dùng để chỉ thị băng đang chạy. Và sẽ có một đèn báo ẩm. Máy này với tính năng timer nó sẽ cho phép chúng ta là lập trình 4 chương trình và trong thời gian là 2 tuần. Ở đây có cái nút nhấn được thiết kế rất đẹp. Đây chính là nút nguồn, nút video, TV. Và đây chính là nút eject dùng để lấy băng ra. Đây chính là các nút vận hành băng cơ bản. Nút play, hai nút tua băng, nút stop, nút tạm dừng và nút ghi băng. Dưới đây có một biến trở để chỉnh tracking. Và đây chính là công tắc dùng để chọn tốc độ ghi băng tiêu chuẩn hoặc là tốc độ EB. Nếu mà nói về tính năng thì có lẽ Mitsubishi là hãng đầu tiên ứng dụng remote hồng ngoại cho các đầu video. Và đây chính là remote của máy. Vào khoảng thập niên 70 đến đầu thập niên 80 thì đa phần các đầu video là không có remote hoặc là dùng remote có dây. Nhưng mà Mitsubishi đã ứng dụng remote hồng ngoại cho thiết bị đầu video như vậy. Đây cũng là một phát minh rất hữu dụng. Do trên máy chỉ có một vài nút cơ bản mà thôi. Nếu chúng ta muốn thiết lập chuyên sâu thì chúng ta là phải dùng remote. Tại vì trên remote sẽ có nhiều phím chức năng hơn. Chúng ta có thể là dễ dàng cài đặt timer. Chúng ta có thể là chọn kênh nè, rồi lập trình timer, vân vân, rất là nhiều. Do là máy cổ cho nên thiết kế của nó sẽ khác với những máy đời mới sau này. Phía trên máy sẽ có một tấm mạch rất to. Đây chính là tấm mạch điện chính. Mạch này sẽ xử lý tất cả các tác vụ trong máy. Đây chính là mạch timer và điều khiển đèn hiển thị. Đây chính là mạch phím nhấn và nhận remote hồng ngoại.
Khung máy sẽ có hai rãnh, chúng ta sẽ cho tấm mạch to vào đây. Và bên đây cũng vậy. Đây, tấm mạch to rồi có thể đứng thẳng như vậy, chúng ta rất dễ dàng sửa máy. Đây chính là biến hấp nguồn. Biến hấp nguồn này được đặt bên phải và nó có công suất là 48 VA. Đây chính là khối nguồn, bao gồm là chỉnh lưu và regulator. Nguồn của máy sử dụng diode cầu dạng cổ. Còn cái sợi công suất này được bắt trên tấm tán nhiệt rất to. Hộp này chính là hộp RF. Đây chính là hộp khuếch đại đầu từ video. Đây là hộp khuếch đại đầu từ audio. Khối này là khối video, khối màu. Còn khu vực này đó chính là khu vực servo, điều khiển tốc độ và pha của các động cơ. Ở đây có một IC cổ nữa. Phần dàn cơ này được che chắn rất kỹ. Bây giờ chúng ta sẽ mở ra. Đây chính là phần dàn cơ. Dàn cơ cổ này được sản xuất và sử dụng trong khoảng đầu thập niên 80. Do máy này là máy cổ cho nên chỉ có 2 từ mà thôi, CH1 và CH2. Loại dàn cơ cổ thì thường sử dụng một động cơ DC rất to. Động cơ này là động cơ chính, điều khiển bánh đà của cấp xăng. Motor DC rất to. Đây chính là hai rìu cuốn băng. Đây chính là hệ thống Hitler. Máy này sẽ có 2 Hitler plate, bánh răng và một Hitler dùng để tủ băng. Đây chính là 2 càng lock-in. Máy này là máy dàn cổ nhưng mà dàn cơ được đúc bằng nhôm rất chắc chắn. Đây chính là trục cấp xăng, pin roller, đầu từ AC. Phần đầu từ audio này sử dụng đầu từ to để cải thiện chất lượng âm thanh Norman. Đây chính là các bánh răng của hộp băng, và hộp băng này được dẫn động thông qua lực quay của motor cấp xăng ở phía dưới. Đây chính là phía dưới của dàn cơ. Cấp xăng là một bánh đà rất là to và được kéo bằng một motor DC servo. Đây chính là hệ thống truyền động của hộp băng. Hộp băng này sẽ được dẫn động bằng một cái idler ăn khớp với lại bánh đà của cấp xăng. Khi muốn đẩy hộp băng ra vào thì là idler này sẽ áp chặt vào bánh đà và bánh đà xoay, nó sẽ đẩy hộp băng ra. Còn khi băng đã vào rồi nó sẽ ngắt ra như vậy. Đối với những máy top loading 7 chuột thì sẽ không có hệ thống truyền động này. Đây chính là khối loading, bao gồm là motor loading, các bánh răng giảm tốc, 2 cam và 2 bánh răng của 2 càng loading. Ngoài ra ở đây còn có hệ thống trigger dùng để phanh băng. Bây giờ chúng ta sẽ test máy. Máy nuốt băng rất êm. Bấm nút play. Vào thời điểm đầu thập niên 80 mà hình ảnh như vậy thì cũng rất là tốt rồi các bạn. Màu sắc cũng rất tươi ha. Bây giờ là tua nhanh có hình. Bây giờ là tua ngược có hình.
récidiviste. Un an auparavant, il avait fait la même chose, toujours pas sa belle. Mais cette fois-ci, ça n'avait pas marché. Le voleur de ballon s'était fait prendre par l'arbitre. I'll be back. Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu cho các bạn đầu Mitsubishi model là HV58D. Đây là một đầu cổ với cái thương hiệu là Fantas. Đầu này có thiết kế màu đỏ nhìn rất đẹp. Vào đầu thập niên 80 thì những vật dụng màu đỏ thì thường mang lại may mắn, cho nên là những thiết bị điện tử gia dụng màu đỏ chúng ta thấy là khá thông dụng. Lần sau tôi sẽ giới thiệu cho các bạn thêm rất nhiều model đẹp nữa, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.